based on different age. How to say those hard to say things. Làm sao để giáo dục giới tính dựa trên những điều tuổi khác nhau? Làm sao để nói những điều khó nói? So I guess I should about how sex education is being taught outside in the world at the moment. Đầu tiên là tôi sẽ cho các bạn cái bức tranh về cái việc là giáo dục giới tính được dạy như thế nào nha. And not just sex education, general biological education. Giáo dục giới tính mà được dạy ở bên trường ngoài á, mà không phải là giới tính không, mà dạy về sinh học nói chung nữa. And as I mentioned before, it's very clinical. It's not done in a feeling way or with a sensitivity to how children are actively perceiving and understanding things. Đầu tiên á, là nó được dạy một cách rất là y khoa và nó không có mang cái yếu tố nghệ thuật và cảm xúc ở trong đó. Cái đứa trẻ tiếp nhận cái chủ đề đó một cách rất là khô khan. So there's a lot of controversy in Australia at the moment about a lot of material and books that are available for very young children that have a lot of explicit information. Thì có nhiều cái cuộc tranh cãi ở bên Úc á, là người ta bán những cái sách, làm những cái sách tài liệu nói về cái chuyện đó mà dành cho trẻ con, nhưng mà ở trong đó nó có những cái nội dung mà không có phù hợp. Because the idea is diversity is fine, it's good. Let the little kids know about it really early so that they accept it. Thì cái ý tưởng của họ làm á, là cái việc đa dạng về giới tính á, là chấp nhận nhiều cái loại hình giới tính khác nhau là ổn, và dạy cho một cái đứa trẻ rất là nhỏ về cái việc đó, và hy vọng là trẻ có thể chấp nhận cái đó ngay từ lúc này rất là nhỏ tuổi. So I would say the liberal sector of society is saying this is good. When they're 5, they can look at a picture. Oh, these are two women, and that's what they do in bed. Okay. Và đảng cánh tả đó, đảng tự do đó, cái dân chủ đó, thì nói rằng là cái việc mà dạy về đa dạng về giới tính đó là rất là phù hợp và tốt cho trẻ con. Cho nên là từ những đứa trẻ mà 5 tuổi á, đọc một cuốn sách về hôn nhân gia đình á, là thấy hai người phụ nữ nằm trên giường với nhau và nói là ok, hai người phụ nữ nằm trên giường với nhau là ổn. And the opinion is, oh yeah, that's okay, that's good, because it teaches these kids that this is normal. Thì có những người họ nói rằng là như vậy là ổn thôi, bởi vì nó dạy cho đứa trẻ rằng là như thế, cái sự đa dạng là được chấp nhận. And they will grow up accepting diversity. Và khi đứa trẻ lớn lên đó thì nó sẽ chấp nhận được cái sự khác biệt đó. And then there's a whole lot of other people that go no. Nhưng mà đã có rất là nhiều người bên cánh thủ thì nói rằng là không có được như vậy. Okay, let's keep the children a little bit more innocent for a while. They don't need to have pictures of these things that really don't relate directly to them. Và họ nói rằng là hãy giữ cho trẻ con một cái tâm hồn ngây thơ và đơn sơ hơn, và đừng có đưa cho đứa trẻ những cái bức tranh mà đứa trẻ nó không có hiểu được, không có cảm thấy kết nối. So definitely the picture in Waldorf education is that we do what I said before in making sure that the children have grown up with a good sense of boundary and also love for other people. This is living in them. They already have a feeling for human beings are good. Đầu tiên á, là tôi nói về cái giáo dục Waldorf của chúng ta. Như tôi nói hồi nãy á, là đầu tiên chúng ta phải cho đứa trẻ được cái cảm giác về ranh giới của mình, một cái ranh giới lành mạnh của cơ thể của mình, và đồng thời là yêu thương những người khác. Children that believe that human beings are good don't care whether somebody is gay or straight or black or white. They're just human beings. They feel what that person is like, and that's what they feel. That's who they love. The person who's behind. Một cái đứa trẻ mà ngay từ nhỏ được tin rằng là thế giới là tốt đẹp và con người là thiện á, thì nó sẽ dễ dàng chấp nhận được một người nào đó là đồng tính, một người nào đó là dị tính, một người nào đó là da đen, da vàng, da màu này kia, thì nó đều thấy rằng là đó là một con người và bên trong của họ đều là tốt đẹp. Và đó là chỉ là cái cách mà họ cảm giác về bản thân của họ thôi. But of course, that they're around, the adults that they're with also accept and have love and lack of prejudice
other people in their community. Nhưng mà tất nhiên là những người lớn mà sống cạnh đứa trẻ, những người mà trực tiếp nuôi dưỡng đứa trẻ đó cũng có cái tình thương và cái sự tôn trọng dành cho những cái và không có đánh giá với những cái cộng đồng khác nhau trên xã hội này. So I guess the important thing is that we don't. It's just that word sex education I have a problem with. Cho nên là cái câu hỏi này á, nó có một cái vấn đề, một cái phần mà tôi cảm thấy khá là không có ổn với tôi á, là cái từ khóa là giáo dục giới tính. Because, as I mentioned before, like when children are even from up to 12 years of age, they don't see the body as something separate to them. If before they have this astral body that they experience, they're not conscious. This is just who they are. They don't go, I'm in my body, or my body is separate to me. It's just part of them. Trước khi mà đứa trẻ đến tuổi 12 á, tức là trước khi mà cái astral bắt đầu đi vào và tỉnh thức ra đó, thì trẻ nó không có một cái ranh giới ngần ngại nào giữa mình và cơ thể của mình, không có tách biệt ra. Tức là cái cơ thể mình là của mình thôi, trước tới giờ là một với cơ thể, chứ không bao giờ nhìn cái cơ thể nói rằng là tôi đang ở trong cái hình hài này. Nó không có nghĩ như vậy. Even if a girl gets a period, it doesn't necessarily mean that she feels her body is separate to her or something weird. Ngay cả khi là một cái đứa trẻ, một cái bạn nữ á, mà còn nhỏ mà có kinh nguyệt á, thì bạn ấy cũng không có cảm giác rằng là cơ thể mình bị cái gì đó, hay là cơ thể mình là một cái gì đó rất là lạ kỳ, và nó là một cái phần khác với mình, bản thể của mình. It's something she can just experience rather than feel that it is, that she's completely different because her body is different. Tức là nó là một cái điều mà mình để mình trải nghiệm và mình đón nhận nó, không phải là một cái điều mà mình nói là bây giờ tôi đã khác biệt rồi bởi vì cơ thể tôi bắt đầu khác rồi. It's not helpful for young people, for instance girls, if they are suddenly being treated differently because they have menstruated, and we say, oh, now you're a woman, you're different. This is not real for them. They go, no, I'm still the same person. I'm just a person who's getting their periods. Và không có lành mạnh khi mà mình đối xử với một bạn nữ có kinh nguyệt mà nó khác với ngày trước. Mình nói rằng là bây giờ con là một người phụ nữ rồi, con đã là một người phụ nữ rồi, nó khác như ngày trước, không phải là con gái nữa. Thì mình không có làm như vậy, thì bởi vì sâu bên trong bạn cảm giác là con vẫn như vậy thôi, con chỉ là đang có một cái trải nghiệm mới. So I think we have to be careful about how we make the body a thing, a thing that's different to us. We live within our body, and at a certain point we become more objective about our body, but it comes as they get older. And when that happens, it really is up to the individual. Cho nên đó là cái điều quan trọng mà chúng ta không có tách cái cơ thể mình ra là một cái vật, một cái thứ gì đó để chúng ta nhìn nó như vậy. Tức là trước đó chúng ta vẫn sống với cái cơ thể này và chúng ta là cơ thể này. Thì đến một cái giai đoạn nào đó mà chúng ta sẽ cảm nhận được rằng là tôi khác với cái cơ thể này, tôi là một phần sống ở trong cơ thể này. Thì nhưng mà cái suy nghĩ đó, cái trải nghiệm đó nó chỉ đến khi nào mà trẻ bắt đầu lớn hơn thôi. Còn trước đó thì không phải như vậy. So when, for instance, if we're with a young child, 8, 9, and they're looking at diagrams and they're being told this is what's in you, this is what your body looks like on the inside, this is not a natural feeling for them. This is how shall I say, a very intellectual construct that they don't actually experience. Their body is something that gets hungry, that gets tired, that loves to play, does certain activities, but it is them. They are connected with it. Cái cơ thể của đứa trẻ nó là kết nối với đứa trẻ. Cái cơ thể là cái phần mà đói bụng nè, phần muốn nghỉ mệt nè, phần muốn chơi, muốn vui đùa, và đó là phần cái thích chuyển động, và mình chính là cơ thể của mình. Đó là cái tâm lý của đứa trẻ còn nhỏ. Cho nên khi mà nó được xem những cái đồ thị á, những cái đồ hình về ví dụ như là ở bên trong bộ phận sinh dục của người nữ thế nào, rồi lát cắt của người nam như thế nào, rồi chỉ cho nó là cái này là ở bên trong cơ thể của con đó,
thì các bạn ấy cảm thấy không có bình thường về cái việc này, nó rất là đầu óc. But I guess we have to also acknowledge that children will ask questions. Thì cái đó là đang nói về 8-9 tuổi nha, 8 hoặc 9 tuổi. Nhưng mà mình sẽ thấy rất là bình thường khi mà trẻ con bắt đầu hỏi những câu hỏi về chuyện đó. And I think we can answer those questions just naturally, without pretense. Và tôi nghĩ là chúng ta có thể trả lời những câu hỏi đó một cách rất là hiển nhiên mà không cần phải giả vờ. You know, what are the dogs doing? Ví dụ như là hai con chó nó dính lẹo đi, thì nó hỏi mình là mẹ ơi hai con chó nó như thế nào? It's a mummy dog and a daddy dog, and they want to have babies. Thì mình nói rằng là đó là một con chó mẹ và một con chó cha, và hai con đó đang muốn có con. I mean, that's just natural. You don't need to make a big deal about it. Rất là bình thường đó, hai con chó đang muốn có con Yeah. và chúng đang làm cái hành động để có con, và đó là một cái chuyện rất là bình thường, không cần phải có một cái thái độ gì đặc biệt về cái chuyện đó hết. But as I mentioned with the discussion in class 6 and how the children were kind of quite shy about it, I also really appreciated the fact that these boys and these girls all together could talk about something, and something could be brought to light, so it wasn't just something that you whispered, or even worse, something that you saw on a screen. Thì trên cái trải nghiệm mà tôi nói với các bạn khi mà có cái cô giáo vào lớp 6 á, mà dạy về sức khỏe sinh sản đó, thì cái trải nghiệm đó rất là lành mạnh cho đứa trẻ khi mà nam và nữ có thể ở chung một lớp và nói một cách công khai về cùng cái chủ đề đó. Và cái chuyện đó không phải là cái chuyện mà cần phải rỉ tai nhỏ nhau, hoặc là tệ hơn là phải nhìn cái đó trên màn hình, thấy cái đó trên mạng. So I could say that at different ages, at class 5, you can have that conversation with your class about what they think will happen to them when they reach puberty, and have a discussion about that, and then you can judge about whether you think how much detail you should include. You'll sense it from the children. Và tôi nghĩ là khoảng lớp 5 là các bạn có bắt đầu có những cuộc nói chuyện với đứa trẻ. Con nghĩ điều gì sẽ diễn ra với con khi mà con lớn lên, con đến tuổi dậy thì bạn sẽ trao đổi với đứa trẻ và bạn sẽ cảm nhận được rằng là bạn cần nên nói đến mức độ nào dựa trên cái phản ứng của đứa trẻ. So I could go to this, which is also similar. What age can we start to talk about sex education for kids, and how do we deal with inappropriate material and pornography on screens? Mấy tuổi thì mình nên nói về giáo dục giới tính cho đứa trẻ, và nếu như mà trong tuổi dậy thì á mà trẻ tiếp cận cái vấn đề đó với những cái cách thức mà nó không lành mạnh, ví dụ như là rỉ tai nhau từ bạn bè hay là xem phim ảnh đồi trụy á, thì mình phải làm như thế nào? And I guess one of the things that first of all we have to be available and for the children to have a trusting relationship with us so that they can bring questions to us. Đầu tiên là người cha mẹ phải hiện diện với đứa trẻ trước cái đã, và phải có được cái lòng tin của đứa trẻ, nó sẵn sàng hỏi mình bất cứ thứ gì. I remember, look, I haven't been a class teacher for a while, and I know that things have changed a lot. But I remember back in class 5, we were on a class camp together. Đầu tiên á, là tôi đã nghỉ hưu lâu rồi, cho nên là tôi không có những năm gần đây thì tôi không biết cái tình hình học sinh như thế nào. Nhưng mà tôi nhớ là ngày trước á, cái lớp của tôi là lớp 5 á, thì có một lần là chúng tôi đi cắm trại với nhau. And some of the kids said that they'd seen things on the computer that really worried them, like that their teenage brother had looked at and they'd seen it too. Và có một số đứa trẻ nó nói chuyện với nhau rằng là có anh của tôi á, là coi trên máy tính những cái thứ mà tôi nhìn tôi rất là sợ, tôi không biết mà tôi lại vô tình tôi xem. And you could say to the kids, there can be some really yucky things on the computer, like there are horror movies and there's violence, and those things between men and women that you saw on the computer that you didn't like the look of. There's a lot of that stuff, isn't there? Và mình nói với đứa trẻ rằng là đúng rồi, trên mạng, trên máy tính nó có những cái thứ mà nhiều khi là nó rất là ghê mà con không có muốn nhìn. Ví dụ như là những phim ma nè, phim kinh dị nè, rồi phim bạo lực nè,
hay là những cái hành động mà giữa một người nam và người nữ mà con thấy đó mà con không có muốn nhìn đó, thì có nhiều thứ nó ghê như vậy. But in the same way, we know that there are bad things in the world. There are wars and there's violence and there's all kinds of things that we know in our hearts are not what we want to experience. Không phải là ghê mà ý là không thoải mái khi mình nhìn thấy. Thì nhưng mà mình cũng biết được rằng như vậy á, ở trên thế giới này có nhiều thứ mà nó diễn ra, ví dụ như là chiến tranh nè, nạn đói nè, phân biệt chủng tộc này kia nè, những cái thứ mà chúng ta sẽ không muốn chúng ta là nạn nhân của nó, không có muốn chúng ta ở trong cái hoàn cảnh đó. So I said, well, did you tell your mum, your dad, that your brother showed you those pictures? Và tôi nói với bạn đó rằng là con có nói với ba hay nói với mẹ rằng là anh hai của con cho con coi mấy cái đó hay không? And I can't remember what they said, but probably somebody would have said my brother into trouble, so I didn't tell my mum and dad. Lúc đó tôi không có nhớ chính xác cái câu nói như thế nào, nhưng mà tôi đại khái đó là con không có muốn là con mét rồi anh con bị la. But I said I think it's more important that your parents know that because he doesn't know what's right or wrong. He's just showing you something he doesn't really understand, that it's upsetting for you. So you should tell your mum and dad. That's okay. Lúc đó tôi mới bảo rằng là nhưng mà cô nghĩ là quan trọng hơn hết là cha mẹ con còn phải biết được cái chuyện gì đang diễn ra, bởi vì anh con đang làm một cái thứ mà anh con không có nhận biết được nó là đúng hay là sai. Anh con cho con coi những cái thứ mà nó làm không biết rằng là nó làm con buồn và khó chịu như thế nào, cho nên là con cần phải cho người lớn biết. And I think we just continue to have the conversations with the children that sexuality is something that is connected with love and is connected with beauty, and it's not something that's not connected, doesn't need to be connected with violence or unhealthy behaviour. We acknowledge the beauty that's there. Mà cái câu chuyện nó tiếp tục á, và tôi nói với các con rằng á là cái tính dục á, nó là cái thứ mà kết nối với tình yêu và những thứ cao cả mà nó đẹp đẽ trong cuộc đời này, chứ nó không nhất thiết nó phải kết nối với những cái điều bạo lực và những điều mà nó không có phù hợp. Cho nên là mình nâng cái đó lên, nâng cái nhận thức của đứa trẻ lên. And we can do this through direct experience, like in class 6, when we do the lesson about the reproduction, then we always make sure that there is a mother that's had a baby that visits the class. And so they experience this beauty of a little baby that is born, and they naturally have a sense of wonder and awe and how special it is. That's what they remember. That this is how the human being comes into the world, and this is a really precious and beautiful thing. Và ví dụ như là lớp 6 á, khi mà chúng ta làm cái blog bài học về sinh sản á, thì chúng ta có đảm bảo rằng chúng ta có mời một người mẹ nào đó mà đang có mang ha vào trong lớp và cho một người mẹ đó chia sẻ, và có thể là các bạn có thể đặt câu hỏi và có thể thấy một em bé sinh ra đời là như thế nào, và các bạn có thể thấy được rằng là ôi, cái cách mà con người đến với thế giới này nó mới tươi đẹp làm sao. Yes, it's complicated. Khá là phức tạp ha. But I think we just have to keep we have to answer the questions. We talk to the children, and we have a trusting relationship so that they can bring things up with us. Nhưng mà ý của tôi nói rằng là chúng ta phải xây dựng một cái kết nối với đứa trẻ, và đứa trẻ nó phải có niềm tin với chúng ta, để bất cứ thứ gì mà nó trăn trở nó có thể nói với chúng ta bất cứ lúc nào. And certainly we should not make the children feel ashamed for asking these questions or for bringing these things up. Và tất nhiên là chúng ta không bao giờ được cho đứa trẻ cảm thấy là bị tội lỗi khi mà hỏi những câu hỏi như thế này. Yeah, because I know that some of the reactions of parents is like, oh, how dare you talk about that? I don't think it's in the modern world, but certainly when I was growing up, parents felt, oh, how dare you? How did you know about that? Shame on you. Ví dụ như là nó đến với mình và nó hỏi mình một cái câu hỏi mà mình không nghĩ là nó biết á, nó hỏi mình thì mình bị sốc, và mình nói là sao mà con biết mấy cái này,
từ đâu mà con biết mấy cái này, mình chất vấn ngược lại. Thì thời của cô là còn nặng hơn, là cô nói rằng là cha mẹ sẽ nói rằng là tại sao con dám hỏi những cái vấn đề này. Thì mình không biết thời hiện đại còn hay không, nhưng mà mình không có được cho đứa trẻ cảm thấy là bị tội lỗi hay là xấu hổ khi mà hỏi những câu hỏi như thế. And it's absolutely normal and healthy for the children to be curious. Và cái điều hoàn toàn tự nhiên và lành mạnh diễn ra là đứa trẻ bắt đầu hỏi và tò mò về mọi thứ. So it all depends on the age. So really, whenever we're bringing light to the question of sexuality, we don't bring shame, we don't bring judgment, but we always have a sense they can trust us, but also we have to answer their questions honestly. So if a girl wants to know what's happening to my body, like when they're in class 3, some girls even start to become they get taller, they get breasts, and there's a change. Well, we can talk early with them. We can't pretend that it's... And if they have a question about it, we have to talk to them about it. Because if they ask, we have to answer. Và thì như cô nói nãy giờ là chúng ta cho trẻ một cái thái độ là không có bị xấu hổ, không có bị phán xét khi mà hỏi câu hỏi này, và đủ niềm tin đến mình hỏi như vậy. Và đồng thời là khi mà trẻ hỏi thì mình phải trả lời một câu hỏi đó một cách thành thật, và sự thật là cái gì thì mình phải nói. Ví dụ như là lớp 3 đây, từ lớp 3 là có những đứa con gái là bắt đầu nó có thể cao vụt lên rồi, bắt đầu có dấu hiệu dậy thì, và có ngực bắt đầu phát triển. Thì cái việc mà các bạn ấy có một cái dấu hiệu dậy thì sớm như vậy, nó là một cái sự thật, nó diễn ra với cơ thể bạn ấy, cho nên mình không có thể nằm mà né câu hỏi đó được, mình phải trả lời một cách thành thật. I think the important thing is we don't make too big a deal about it. We don't put our own confusion or our own maybe our own problems in how we were educated and brought up. We don't allow that to interfere with just a very natural, trusting conversation where we answer questions honestly. Cho nên là cái quan trọng là chúng ta giữ cái bầu không khí nó bình thường, nó hiển nhiên, nó rất là tự nhiên, chứ mình không có nên mang vào trong cái cuộc hội thoại đó những cái lo lắng riêng của mình, những cái tổn thương riêng của mình về cái cách mà ngày xưa mình được nuôi dạy về cái chủ đề này như thế nào, rồi những cái định kiến của riêng mình không có nên đeo vào như vậy. Và giữ cái cuộc hội thoại đó dựa trên cái cơ sở của niềm tin và sự thật. Also, we don't need to tell the kids more than what they're asking. We don't go, oh yes, they're asking about sex and they're 6 years old, now I can explain everything to them. That's not necessary either. Nhưng mà mình không có trả lời quá cái mức giới hạn á. Ví dụ là trẻ nó mới có 6 tuổi, nó hỏi mẹ ơi con gái là gì và con trai là gì, và mình hỏi về giới tính, mình sẽ dạy nó về giới tính. Now I can get out the biology textbooks and show them everything. Bây giờ mình sẽ lật cuốn sách sinh học ra, mấy cái hình đó là mình cho nó coi hết. Now I must say that I'm not Vietnamese, so I'm not familiar with your own cultural practices in relation to how you talk about this with kids. So it's not. Different countries have got different expectations and in relation. So I can only speak from my experience living as an Australian. Các bạn phải nên nhớ là tôi không phải là người Việt Nam, tôi không quá thân thuộc với cái nền văn hóa của Việt Nam, cho nên tôi không biết là cái chủ đề này với cái thuần phong mỹ tục của các bạn sẽ giải thích là các bạn nói chuyện như thế nào với trẻ con. Tôi chỉ đang nói theo cái góc độ là một người phương Tây thôi, là một người Úc đang sinh sống ở Úc. But I hope the way I'm talking is like something. Nhưng mà tôi hy vọng rằng là những cái điều mà tôi nói nó có thể đúng trên các nền văn hóa khác nhau. I've got a question about boys and masturbation, playing with their sensitive parts, and how can we help them? So really this is, I've had this question come to me from parents with young children, like a boy in class 1 who's always playing with himself and always got his hands down his pants.
Câu hỏi này á, là một vài đứa trẻ hầu hết là trẻ nam á, là có thói quen là hay chơi với bộ phận sinh dục của mình, thì làm sao để giúp cho trẻ? Thì tôi được nhận được câu hỏi này rất là nhiều từ cái phía phụ huynh khi mà tôi còn giáo viên đứng lớp á, là mấy bạn mà lớp 1, mấy bạn nam á, là thường là thích chơi với cái bộ phận sinh dục của mình, thậm chí là ngồi học cũng đưa tay vào trong quần của mình. And they were really worried. He was like 7 years old and behaving like a 13-year-old. Lúc đó là who worry? They worry. Parents, yeah. Yeah, cái người phụ huynh rất là lo lắng, đó là con của tôi mới có 7 tuổi mà hành xử giống như là mấy cậu con trai 13, 14 tuổi vậy. And I said, no, it's actually, he's really young. He's actually quite a young child. Nhưng tôi nói với họ rằng là yên chí là con của anh vẫn đúng tuổi thôi, vẫn còn nhỏ thôi. And don't worry about it. It's not a problem. He just, as he grows up, he'll realize that other kids aren't doing this, and it's not something that we do in public. Và nó sẽ từ từ nhận ra được rằng khi nó lớn ra, nó thấy những bạn bè trang lứa là không ai làm hết, và nó sẽ biết được rằng là cái việc này nó không có làm nơi công cộng. And maybe just you can distract him when he starts doing it. Do some other activity with him, so he kind of becomes used to not always doing it with himself. Và mình có thể đánh lạc hướng bằng cách là mỗi khi mà bắt đầu làm thì mình sẽ tìm một hoạt động khác, mình sẽ đánh lạc hướng một cái hoạt động khác, và dần dần bạn nó sẽ quen là không phải lúc nào mình cũng phải khư làm như vậy. But main thing, don't attach too much concern to it. It will change as he gets older. Nhưng mà quan trọng là mình không có đặt quá nhiều cái lo lắng của mình trên cái sự việc đó, cái sự vụ đó, bởi vì là khi mà trẻ lớn lên thì nó sẽ thoát khỏi cái giai đoạn đó thôi. And basically, like my experience has been more as a class teacher and how we support the children, so that they, by the time they get to puberty, as it mentioned in the book, they don't feel overwhelmed with all of their urges, because this happens when they don't have something else that ennobles them, that they can focus on, that's more how shall I say, that appeals more to their true self instead of their animal nature. Mà tôi nghĩ là cái việc quan trọng là hỗ trợ cái đứa trẻ đó làm sao khi mà trẻ lớn lên á, như trong cuốn sách này ghi á, là trẻ không có bị choáng ngợp và bị khuất phục bởi những cái ham muốn riêng của mình. Bởi vì nếu mà trước đó chúng ta đặt vào trong trẻ những cái yếu tố khác, những cái yếu tố mà làm đứa trẻ này trở nên là cao hơn và không có bị khuất phục bởi cái phần động vật trong con người của mình á, và biết rằng là con người của mình thật sự là cái gì á, thì nó khác. The secret always with young people in adolescence is for them to be able to become interested in something that is truly a focus that they want to find in their life, whether it's or playing basketball or going out in nature, fiddling with a motorbike and learning about mechanics. The most important thing is that they get really interested in something other than just themselves. Cái điều quan trọng ở cái tuổi đó là làm sao cho trẻ có thể tìm được một cái niềm đam mê, một cái hứng thú nào đó, ví dụ như là hứng thú trong âm nhạc nè, hứng thú trong thể thao, hay là máy móc, có thể tháo đi ra coi, hay là thích là ở ngoài thiên nhiên, làm sao để trẻ có thể hứng thú về những cái điều khác ngoài trừ cái cơ thể của mình. And of course we protect them and we are conscious of what they're doing on their screens. Và tất nhiên là chúng ta phải chú tâm và bảo vệ đứa trẻ trước những cái gì mà trẻ làm ở trên thiết bị công nghệ. And this is like this new level of vigilance that we have to have in the world now. What is vigilance? Vigilance. Vigilance là gì? Vigilance means focused awareness of what's happening, because there are so many negative things that can be happening. So this sort of protecting, like an eagle, what's going on. Cảnh giác đó hả? Tức là mình phải cảnh giác với những cái tác nhân mà chỉ có cái thời đại này nó mới có thôi. Những cái mối lo tiềm ẩn, mình phải là một người phụ huynh đó, mình phải phòng những cái đó cho trẻ con của mình. So we all know that we have to be vigilant about so many things that we didn't need to be before. Now there are so many dangers.
not just to young people, but to us. There are so many scams and so many all kinds of cybercrime that we have to be conscious of. Tức là mình phải cảnh giác với những cái tác nhân mà ngày trước nó không có mà bây giờ nó mới có, cả với trẻ em và người lớn. Bây giờ thì rất là nhiều thứ mà hồi đó nó không có ha, lừa đảo rồi lừa gạt qua mạng online này rất là nhiều. So yes, so adult responsibility for making sure the children you're in charge of what they're looking at, please, as much as you can, and talking to each other and being aware of what's happening in social media with your children. Cho nên là bạn là phải cái người là chịu trách nhiệm cho con của bạn, làm ơn ha, nhớ chịu trách nhiệm cho con của bạn. Với những cái gì mà con bạn làm, con bạn thấy, con bạn tiếp xúc trên thiết bị mạng và công nghệ, phải biết là trên mạng xã hội con bạn đang dùng, nếu mà bị dùng là nó có cái gì trên đó. And I'd say that, you know, I think you have to initiate, if they're not asking you questions, then you have to initiate asking them questions. Và tôi nghĩ các bạn nên đề cập cái vấn đề này. Nếu như mà con bạn không có tự đề cập, tới tuổi rồi mà nó vẫn không hỏi mình gì hết, thì mình nên mang cái chuyện đó ra nói. Without prying, but you have to open up about well, the question, what do you think is going to happen to you when you're in puberty, and what do you think is a good idea about when do you think sexual relations should take place when you're a young person? You can bring those questions to them. And they may not answer you honestly, but some will. Và mình có thể hỏi những câu hỏi như là con nghĩ cái chuyện gì sẽ diễn ra với con khi mà con dậy thì, hay là con nghĩ là cái bạn nam và bạn nữ nó nên ở cái giới hạn nào khi mà tụi con là đứa tuổi học trò, thì có đứa sẽ nói thật, có đứa sẽ nói dốc, nhưng mà quan trọng là nó nói. I remember with my own children that sometimes there would be a really good sort of movie that we'd be watching discussions. So you can use some visual media in a positive way as well. Yes. And also books. Ngày xưa khi tôi đi dạy là có những cái bộ phim mà nó mang tính chất giáo dục và có thể xem cùng với cả lớp, xem xong rồi nó có dấy lên những câu hỏi mà có thể là bàn luận và thảo luận sau đó. Cho nên bạn có thể hoàn toàn dùng cái truyền thông, dùng cái phim ảnh với một cái cạnh tích cực của nó, và thậm chí là sách vở. Okay, so there's what is the main purpose of teaching sex education for children? Mục đích chính của việc dạy giáo dục giới tính cho trẻ con là cái gì? Okay, that's a good question. Well, I think we answered that. yeah, I think we answered it. It's just like it is absolutely part of everything, like from the flower to the animal world to the human being and physiology. It's a reality. It's part of the process of being a human being. Tôi nghĩ là tôi đã trả lời cái câu hỏi này trong cái bài giảng buổi sáng này rồi, là nó là một cái phần yếu tố trong một cái thế giới tổng hòa này, từ hoa thụ phấn như thế nào này, tới sinh động vật có con như thế nào, tất cả mọi thứ, và nó là một phần của cái việc làm người, là một con người thì mình có phần đó. This is another question. I want to talk to my kids about friendship, love, sex. At what age should we start? Should we start the conversation first or wait for them to ask? Which books should I buy for my kids and read together to help them? Hên có tiếng Việt dịch rồi nè. Em muốn nói chuyện với con về tình bạn, tình yêu và tình dục. Ở tuổi nào thì nên bắt đầu, nên chủ động bắt đầu hay bắt đầu nói, hay khi con hỏi mới trả lời? Đó là cuốn sách mẹ có thể mua và cùng con đọc để hỗ trợ thêm cho con. Okay, so really, class, by the time they're, like 10, 11, you're having conversations with them. Khoảng 10, 11 tuổi là mình bắt đầu cuộc hội thoại về cái vấn đề này rồi. I can remember very clearly when I was a class teacher, and I think I've mentioned this at a module, but when my class were in class 5, we went on a camping trip.
This is a different camping trip to the one I did before. Tưởng là bị déjà vu không I á? know. Camping trips are very useful. Có déjà vu. Và là tôi nghĩ là tôi có nói cái chuyện này ở trong cái module rồi ha, tôi kể cái chuyện lại ha, là có một lần là đi cắm trại á, cắm nhiều trại lắm, giáo viên tiểu học là phải cắm trại rất là nhiều. And I noticed on this camping trip that there were 3 boys and 3 girls that were kind of hanging behind while all of the rest of us were hiking through the bush. There were 3 boys and 3 girls that were hanging up. Thì lúc đó là có trong cái chơi chung với nhau á, thì tất cả mọi người đang quang minh chính đại ở ngoài ánh sáng á, thì có 3 bạn nam và 3 bạn nữ gian díu nhau phía sau cái bụi. So yeah, I got one of the teachers to go ahead and I started finding out why they were taking their time. Lúc đó thì tôi phân công một giáo viên là giữ, còn tôi thì tôi đi rình. And then I worked out that they were kissing. Và tôi phát hiện là chúng nó hôn nhau. And I thought I'd check this out. So I had a little chat to them, and I said, "Oh, your boyfriend and girlfriend? I didn't know this had started. Okay, when did this start?" And one of them said, "Maddie told us that it's good." Tức là lúc đó là tôi nghĩ là tôi sẽ can thiệp vào, tôi sẽ xíu vô, thì tôi nói nhìn này, hình như là hai đứa là bạn trai bạn gái với nhau đúng không? Cô không biết là hai đứa có mối quan hệ này ha, nhưng khi nào là con bắt đầu cái mối quan hệ này vậy? Cái bắt đầu nó phân minh, nó nói rằng là không biết đâu, nó nói với con là cái chuyện này nó sẽ rất là tốt, rất là tuyệt vời khi mà hai đứa có thể đến với nhau. So it was interesting because the boy that had told them it was good, Matty, he had an unusual circumstance in his life. Tức là cái bạn nữ đó là phân trần nói rằng là con bị nó dụ, nó kêu con làm chứ con không có làm. Tức là cái bạn nam tên là Maddie đó thì bạn đấy có một cái hoàn cảnh rất là đặc biệt. So I would say that he was as a result of the behaviour of his parents. Tức là bạn ấy có một cái ám ảnh về tình dục á, giới tính á, bởi vì cái hành vi của ba mẹ bạn ấy. So what had happened in class 1, Maddie's mum and the dad of one of the other kids got together. Cái vấn đề á, là trong lúc mà Maddie mới vừa lớp 1 á, cái bạn nam với lớp 1 á, thì mẹ của bạn ấy á, là cặp kè với ba của một bạn cùng lớp. And it became very public, and I think Matty saw a lot of conduct which he wasn't protected from. Tức là lúc đó cái chuyện đó nó thúi lên hết và ai cũng biết hết, và Maddie đã thấy những cái thứ mà xảy ra với mình mà mình không có được bảo vệ á. So I could see that something had awoken in him quite early. Tức là An tôi interest that had woken in him. Tôi có thể thấy được là có một cái gì đó bị đánh thức ở trong người cái đứa trẻ này, có một cái niềm đam mê nào đó được đánh thức. So by the time he was 10, 11, he was really keen to do the same thing. Tức là lúc đó là nó mới có lớp 11 tuổi thôi và nó bắt đầu làm cái hành động đó rồi. Anyway, so what I did was I had a good talk to all the class, and I was very open about it. Lúc đó là tôi đã có một cái cuộc nói chuyện rất là cởi mở với học sinh trong lớp của tôi. And I said, well, I think you all know that some of the kids in the class want to be boyfriends and girlfriends together. Tôi nói rằng là các con chắc hẳn đã biết rằng là có một vài bạn trong lớp là bắt đầu muốn trở thành bạn trai và bạn gái của nhau. But I can see that this is going to make things very complicated in our class. Nhưng mà cô đồ rằng là cái chuyện này nó sẽ khiến cho mọi thứ trở nên phức tạp và rối rắm hơn. And I really would like us to try and be like brothers and sisters together. Nhưng mà cô muốn là các con đối xử với nhau, vẫn đối xử với nhau giống như là anh chị em trong một nhà vậy. And this way we won't get hurt. Bằng cách này thì we won't get upset. Chúng ta sẽ không có bị dây vào những cái đau buồn. And maybe we won't get jealous of other people. Và chúng ta sẽ không có ghen tuông, không có khó chịu, bực bội sinh ra trong lớp. Yeah,
boyfriends and girlfriends, it can be very complicated. Bạn trai vấn đề phức tạp và rối rắm. And I felt it was just really a good time, because if I hadn't have been on the camp, I wouldn't have noticed, because if it had just been at school in the playground, harder to notice these things, but it was because it was on a camp I could see it. And it happened right at the beginning, so I was able to intervene. Tức là tôi cảm thấy diễm phúc là tôi đã đi cái cuộc cắm trại đó, bởi vì là nếu mà nó diễn ở trong trường là tôi khó lòng nào mà bắt gặp được hết, tại vì cái trường rất là rộng mà không bắt gặp được, mà tôi cắm trại tôi mới thấy được cái đó, và tôi thấy được cái đó trong cái giai đoạn đầu chớm nở của tình yêu, cho nên tôi đã ngắt nó được. And I contacted all the parents. Và tôi đã liên hệ với toàn bộ phụ huynh. And I explained the situation. I said, I would really like you to support me in making sure that the children aren't entering into these relationships too early, and that we stay brother and sister and friends. Và tôi nói với phụ huynh rằng đó là tôi cần các anh chị là giúp đỡ tôi trong cái việc là giữ cho cái mối quan hệ thuần khiết ở trong lớp, khiến cho các bạn ấy biết rằng là mình nên là anh chị em với nhau trong giai đoạn này. All the mothers were fine. Tất cả những người mẹ thì ok. The dads of the girls were fine. Cha của cái bạn nữ á, cái bạn mà nói là bạn kia dụ con đó là ok. But the dads of the boys went, oh, he's just having a bit of fun. Là nói rằng là sao đâu, thằng nhỏ nó đang vui vẻ tí thôi. So I could see there was a double standard. Tức là tôi thấy là nó có một cái tiêu chuẩn kép. But eventually everyone got the picture and it just disappeared. Mà nói chung là sau đó là mọi chuyện nó êm ắng, là nó đâu là vào đấy và không có ai yêu ai hết nữa. It came up again in class 7. Cũng đâu dài lắm đâu. Rồi lớp 7 nó lặp lại một lần nữa. But by that time it was quite well, they were just getting crushes on each other, and it was felt that was what was happening at that time. Nhưng mà lớp 7 thì nó khác, là nó có tình cảm thật. Tức là nó bắt đầu nó thích nhau và mọi thứ cảm giác rất là tự nhiên á, chứ đâu phải là gượng ép. And that was fine, because they got crushes but they weren't really doing anything. They were just kind of like write little I love blah blah blah. Tức là nó bắt đầu say nắng nhau, nhưng mà say nắng thì nó không, nhưng mà nó chỉ dừng lại đó chứ không làm gì thêm. Nó có viết thư tình cho nhau. And really, when I look at how things worked on through high school, quite a, they were just respectful and they were friendly with each other, and occasionally there would be a serious relationship that would happen. Nhưng mà trong suốt cái cuộc đời đi dạy của tôi là hầu hết là thời gian là học sinh nó rất là tôn trọng nhau và mối quan hệ lành mạnh với nhau. Lâu lâu cũng có đứa yêu một cách nghiêm túc một bạn nào đó. Yeah, and recently, I mean, like one of the boys and one of the girls, I think they were they were both 17. Now they're married and they've got a baby. But that was meant to be. Tức là giờ đây là tôi nghe tin rằng là cái đứa học trò mà 17 tuổi của tôi ngày xưa, hai bạn cặp nhau lúc 17 tuổi là bây giờ là có gia đình chung với nhau, cưới nhau và bắt đầu có em bé, gia đình chung với nhau. Why are they laughing? I just translated it wrong. What did you say? Is that okay? Yes, okay. Okay. How to give instruction for kids to live truly for their granted journey. Because nowadays, in this era, the kids are easy to be influenced by the surrounding environment, and it's hard for them to determine their gender. Có dịch không? Wait. Yeah. Oh, here we go. I have a Vietnamese translation. Oh, good. Làm thế nào để hướng dẫn trẻ sống đúng đắn với giới tính mà mình được ban cho? Vì thời đại bây giờ các bạn rất dễ dàng bị ảnh hưởng bởi môi trường xung quanh và làm bạn khó không xác định được giới tính của mình. I think once again there is a strange. I think in the world today we are separating the sense of the child from their body. This is how the body and the soul come together. This
they belong together, and now there is this sort of strange disconnect that people are experiencing. But I think we live in a time where people do feel very disconnected from lots of things. Tôi nghĩ là trong thời đại này nó có một cái hiện tượng lạ, một cái hiện tượng lạ là con người ta bắt đầu cảm giác ngắt kết nối với cái cơ thể của chính mình, có là không cảm thấy là cơ thể mình là của mình á, không có cảm thấy mình đi vào cơ thể này. Ngày trước thì mình và cơ thể này là một, bây giờ là ngắt kết nối, và không phải chỉ trong cái vấn đề về cơ thể đâu mà còn vấn đề nhiều vấn đề khác nữa, mình bị ngắt kết nối. I have seen, I've seen and worked with children that from a very early age indicated that they felt more female than male, or more male than female. I've witnessed this. Tôi đã chứng kiến và làm việc dạy những cái bạn học sinh mà ngay từ rất là nhỏ, mà bạn ấy cảm giác rằng là mình là một người nữ trong hình hài người nam, hoặc là một người nam trong hình hài người nữ từ rất là nhỏ. But the way that they were worked with in class, and we just it was more important to be just who you were. I mean, we recognized that each child in the class, we weren't sort of we weren't asking that stereotypes be reinforced. It was okay to be the kind of girl that liked to play soccer with the boys. That was fine. It was okay to be the kind of boy that used to like to dress up or every lunchtime in the play silks. That was fine. Đầu tiên á, là trong cái lớp học á, là tôi không có một cái định kiến về cái thể hiện giới như thế nào. Ví dụ như là một bạn nữ thì hoàn toàn có thể thích chơi đá banh bình thường, một bạn nam thì hoàn toàn có thể nhẹ nhàng bình thường, một bạn nam thì cũng vẫn có thể là choàng lụa lên trên người và chơi, là chuyện đó là bình thường. I think it's it's this strange world that we live in where people are always wanting to pinpoint and identify so many kinds of behaviors. Và tôi nghĩ là thế giới nó đang rất là kỳ cục khi mà người ta rất là muốn xác định và bỏ vào cái hộp, chia hợp ra tất cả mọi thứ từ những cái hành vi của con người. Instead of waiting to see what that soul is, what are the characteristics of that person, how are they going to develop, how can we support them, rather than thinking ahead and going, oh, I think they're the wrong gender. I think they're experiencing, like they're in the wrong body, and then what do we do now? Do we assign a different gender to them? I think people are not just allowing a safe place for children to explore and discover what they are. We ask for them to make decisions too early. Mình dán nhãn cái hành vi đó theo kiểu là bây giờ cái đứa con là nam của tôi á, mà bạn có cái biểu hiện nữ tính như vậy thì mình phải nói chuyện về cái vấn đề đó. Một mặt á là mình nói rằng là con là nam thì con phải như thế này, hoặc là mình nói theo kiểu là như là con là một người nữ mà bị nhốt ở trong mình là một người nam á, thay vì mình chỉ đơn giản là đó là một cái tâm hồn, một cái linh hồn đang cố gắng trải nghiệm cái bản thân mình, thể hiện cái bản thân mình ra, thì thay vì là mình quan sát, mình nhìn nhận, mình nhìn xem là cái tâm hồn này nó sẽ diễn tiến như thế nào trong tương lai và mình có thể hỗ trợ như thế nào á, thì mình mong muốn xác định rất là rõ ràng ngay từ khi mà nó chớm nở cái hành vi đó lên, là ngay từ bây giờ là người ta có thể xác định giới tính lại của một em bé từ lúc mà nó còn rất là nhỏ, thay vì là mình đợi cái đó. I mean, now there can be all kinds of medical interventions. In the past, this was not possible, and so people that were fluid just found their own way to be fluid. They didn't have the option of reassigning their gender. I'm sorry, I don't get it. Okay, so people that were fluid, gender fluid, not feeling in their assigned sex, they didn't have the option of having hormone treatment and medical intervention. Adult? Yeah. You're talking about adult? Yeah, Okay. yeah, well, anyone. Tức là bây giờ thì y học nó phát triển, nó có những cái vấn đề về can thiệp về giới tính đó.
còn ngày trước thì nó không có. Cho nên có những người mà họ khá là không có xác định được giới tính đó, tức là trường hợp giới tính không phân vào đâu á, là họ không có cảm giác được là họ là giới tính nào á, thể hiện giới của họ là giới tính nào á, thì ngày trước là họ không có cách nào làm hết, còn bây giờ thì họ đã có cái sự trợ giúp của y học. I think we live in times where traditions in a healthy way are being examined. We don't say, oh, this is how my parents lived, this is how my grandparents lived, I'm going to live the same. We are questioning what are the values that we wish to hold. Và tôi nghĩ là cái thời đại này là cái thời đại mà mình tái định nghĩa, mình hỏi lại, mình xét lại những cái truyền thống và những cái kinh nghiệm của đời trước. Ví dụ như là đó là cách mà ông bà tôi sống, đó là cách cha mẹ tôi sống và tôi sẽ sống như vậy. Không, mình không có nói như vậy. Và mình đó là mình xem xét là tôi có thực sự muốn sống như vậy hay không. Thời đại này là thời đại cũng như vậy. And so obviously some of those values relate to gender roles. Thì tất nhiên là một trong những cái mà cái giá trị của thời trước á, mà để lại tới thời này á, là cái sự phân định giới tính trong công việc và trong hành vi. But I do have a problem with this medical intervention at an early age. I can't see how that is going to help the individual to find their way in life. Nhưng mà tôi có một cái vấn đề không có thiện cảm á, với cái việc là can thiệp y tế vào giới tính của một em bé nhỏ trước khi mà mình có thể nhìn thấy cái diễn tiến sau này. Yes. Anyway, just before we finish, I've got a couple of questions about the temperaments. Thì trước khi mà chúng ta hết giờ á, thì chúng ta có một số cái câu hỏi về bốn tính khí. How can colour affect children's temperaments? If a kid is sanguine, what clothes should we dress for them to let them have more balance? Màu sắc sẽ ảnh hưởng như thế nào với tính khí? Ví dụ như là một trẻ mà tính không khí á, thì mình sẽ cho trẻ bận trang phục màu nào để mà cân bằng đứa trẻ? So, colours do affect children very strongly. Đầu tiên là màu sắc nó ảnh hưởng đến đứa trẻ rất là nhiều ha. And so, a child, if you notice, and particularly a young child, this does not work when they get older, but say a child from 8 years and down, if they have a lot of trouble coming into a state of calmness and peace, then we can actually dress them in a bright orange. And if we dress them in bright orange, they feel the complement of blue, and this makes them feel more calm. Thì ví dụ một cái cách như thế này, nó không có hiệu quả với người lớn, nó chỉ là hiệu quả với trẻ mà nhỏ thôi, từ 8 tuổi trở xuống thôi. Là khi mà trẻ còn nhỏ đó, ví dụ như một đứa trẻ mà nó khó có yên ổn được, nó khó có điềm tĩnh và dịu lại được á, thì chúng ta sẽ cho trẻ bận một cái bộ đồ màu cam sáng, cam chói, cam sáng. Tại vì là khi mà đứa trẻ nhìn thấy cái màu cam đó, thì bên trong tâm hồn của đứa trẻ sẽ trải nghiệm cái màu sắc bù, màu bù của cái màu cam này là màu xanh dương, trầm tĩnh. So it's the opposite of what we think. Cho nên nó ngược với cái lý thông thường của mình nghĩ là muốn trầm tĩnh thì phải bận màu những cái màu đầm trầm đúng không? Không phải như vậy, nó ngược lại. Often children have a nice sense for this, so they might want to go for the red. Oh, they really want to wear the red, and you think, oh, that's because they're so energetic. They want to wear the red. Thông thường á, mình thấy rằng là những cái đứa trẻ nào mà nó năng động á, nó hơi hiếu động á, thì nó thích bận màu đỏ đúng không? Và thật ra đó là cái cách để nó cân bằng lại chính nó đó. Tại vì khi mà nó bận màu đỏ hay là màu cam á, nó sẽ tìm được cái màu bù của cái màu đó ở bên trong tâm hồn. But really, the reality is they want to wear the red so that they can experience a calm opposite colour, the green. Xin lỗi, nói luôn phần cô sắp nói. Cô nói rằng là nhưng mà thực tế là đứa trẻ khi nó bận cái bộ đó là nó sẽ cảm nhận được cái phần ngược lại. Cho nên đó là lý do tại sao mà những đứa trẻ nào mà nó năng động nó lại chọn cái màu đỏ nó bận là như vậy. I think it's the whole issue of the colours and what we choose for our children is important because a lot of the time parents choose the clothes for the child that they like. Tôi nghĩ là cái màu sắc cho trẻ con đó là nó cũng là một cái vấn đề khá là tế nhị, tại vì là
thường ba mẹ chọn đồ cho con bận á, là những cái bộ đồ mà mình thích. Mình thích bộ đồ nào, mình thấy nó muốn bận bộ đồ nào thì mình nhìn thuận con mắt mình thì mình cho nó bận. Để tiền của mình mà mình mua mà. Okay. Pros and cons of 4 temperaments and how to use the pro and reduce the cons. I think we answered that. Yeah. Điểm mạnh và điểm yếu của 4 tính khí và cách nào để nói chung là làm việc với cái đó thì mình đã trả lời rồi hồi sáng rồi ha. Có thể nghe ghi âm lại. And there's another one about the temperaments, I think. Yes. Okay. One. Hả? Cái gì? Oh, how temperaments can affect children in each stage of maturity. Mà buồn ngược lại. Làm sao để quay tính khí có tác động thế nào tới trẻ trong từng giai đoạn trưởng thành? Yeah. I think really our temperaments don't change that much during our life. Đầu tiên á, là cái tính khí của mình á, cái tính khí mà trời ban của mình á, nó không có thay đổi quá nhiều đâu trong cuộc đời của mình. If we consciously want to work on our temperament, of course we can become more rounded, but we tend to keep working from the same place. We just find more effective ways to be our temperament. Mà nếu mà tất nhiên là nếu mà mình có nhận thức về cái tính khí cá nhân của mình á, mà mình muốn thay đổi nó thì mình có thể làm cho nó trở nên hài hòa hơn và trở nên dung hòa hơn với những cái phần khác của mình. Nhưng mà thực chất ra là mình chỉ đang kiếm cái cách này để mình có thể làm việc hiệu quả hơn với cái tính khí của mình thôi, chứ mình không có thật sự mất đi cái phần cá nhân của mình. But you know, I have noticed that some melancholic children become choleric as they get older. Tôi có thấy là một số đứa trẻ mà tính đất á, khi nhỏ đó lớn lên là trở nên lửa hơn. I remember like years ago someone said to me, "Oh yes, sad child can become the angry adult." Có một số người nói với tôi á, là một đứa trẻ buồn bã sẽ lớn lên thành một người lớn giận dữ. Yeah, I thought, yeah, that's probably true, but also the deep child sang and Mình còn chúng ta sẽ đọc verse để gặp nhau thì bên người khoan bụi chúng ta sẽ sau đó thì ban tổ chức là có gửi cho các anh chị, các thầy cô cái phần góp ý ở trong cái group á, thì anh chị chịu khó dành chút thời gian một cái góp ý sau này nó sẽ được trọn vẹn hơn, nó sẽ trọn vẹn hơn. Và là cuối cùng hết thì mong là các anh chị hỗ trợ lá bằng cách mình dùm cho lá. Dạ hết không ba. Bây giờ chúng ta